Chuyện gà và vịt. Ngày nọ, gà mời vịt đến nhà mình ăn trưa. Gà rất phấn khởi, đã chuẩn bị một bữa ăn thật thịnh soạn với bánh mì giòn, ngô vàng tươi và cả đĩa hạt lúa mạch thơm ngon. Khi vịt đến, gà tươi cười mời vịt vào bàn. Nhưng thay vì đặt đồ ăn trong đĩa hay bát như bình thường, gà lại bày tất cả thức ăn lên những chiếc đĩa phẳng và trơn. Gà, với cái mỏ ngắn và nhanh nhẹn, dễ dàng mổ từng hạt ngô và miếng bánh mì một cách thoải mái. Trong khi đó, vịt với chiếc mỏ to và bè chỉ có thể gấp được vài hạt. Cố ăn nhưng trông chẳng khác gì đang chơi đùa với đống thức ăn. Vịt cố gắng hết sức, nhưng cuối cùng vẫn đói meo vì chẳng ăn được bao nhiêu. Gà tỏ vẻ ngây thơ hỏi, ê ơ kìa, vịt sao cậu ăn ít thế? Món ăn tớ nấu không ngon à? Ê, vịt gượng cười, rồi nói, ê không đâu, mình chỉ không hợp với cách ăn này thôi. Nhưng tuần sau, mình sẽ mời cậu đến nhà mình ăn bữa thật ngon nhé. Ê, gà mừng rỡ nhận lời, vì vốn nghĩ gà đã khôn hơn vịt một bậc. Tới hôm đó, gà đến nhà vịt, bụng đói meo và mong đợi một bữa tiệc hoành tráng. Nhưng khi vào bàn ăn, gà sững sờ khi thấy tất cả đồ ăn được đặt trong chậu nước. Vịt thoải mái lặn xuống, bắt cá và thưởng thức bữa ăn tuyệt vời, trong khi gà chỉ biết đứng nhìn, bực mình vì cái mỏ ngắn chẳng giúp gì được. Thỉnh thoảng, gà cố gắng vốc chút nước lên để mổ nhưng chẳng được gì ngoài vài giọt nước loang lỗ. Vịt ngoi lên, cười tươi và nói, ê bữa nay sao cậu không ăn nhiều nhỉ? Có lẽ cậu cũng không thích cách ăn này như mình không hợp với đĩa phẳng của cậu nhỉ? Ê, gà đỏ mặt ngại ngùng, chỉ biết cúi đầu ngậm ngùi. Bài học, cách bạn đối xử với người khác sẽ phản ánh lại chính mình. Nếu bạn làm khó người khác, hãy chuẩn bị tinh thần rằng bạn sẽ gặp lại điều tương tự. Hãy cư xử công bằng và tôn trọng lẫn nhau, vì gieo gì sẽ gặt nấy. Câu chuyện của nàng dâu và người vợ. Một ngày, trong một buổi họp mặt của các bà vợ tại làng, các chị em bắt đầu bàn luận về việc bầu chọn người vợ của năm. Trong khi những người phụ nữ khác đều có những thành tích xuất sắc và tài năng nổi bật, có một cô gái tên Hạnh, không nổi bật về ngoại hình hay tài năng, chỉ chăm sóc gia đình và công việc thường ngày. Nhưng Hạnh lại có một phong cách tự tin và sự thông minh đáng kinh ngạc. Khi đến lượt mình phát biểu, Hạnh đứng dậy và nói, nếu tôi được chọn làm người vợ của năm, tôi sẽ khiến cho tất cả chị em ngồi đây tự hào về cuộc sống hôn nhân của mình. Hãy tưởng tượng, các chị sẽ có thể nói với chồng, người vợ của tôi đã từng là người vợ của năm, và tự hào về điều đó. Câu nói ấy khiến mọi người cười và suy nghĩ. Hạnh không chỉ nói về bản thân mà còn gợi nhớ đến sự ủng hộ và tự hào mà họ sẽ cảm nhận được khi được liên kết với cô. Kết quả là Hạnh đã nhận được rất nhiều phiếu bầu và trở thành người vợ của năm với sự ngạc nhiên của mọi người. Bài học: để thuyết phục người khác ủng hộ bạn, không cần phải thể hiện rằng bạn giỏi hơn họ. Quan trọng là giúp họ cảm nhận rằng nhờ có bạn, họ mới trở nên tốt hơn và có nhiều thành công hơn. Khi bạn tỏa ra sự tự tin và tạo động lực cho người khác, bạn sẽ thu hút được sự ủng hộ và yêu mến từ họ. Chuyện về chú cáo và chùm nho. Một ngày nắng đẹp, khi đang dạo bước trong rừng, chú cáo phát hiện ra một chùm nho mọng nước treo lủng lẳng trên cành cao. Nhìn chùm nho, nước bọt của cáo chảy ra ướt cả mép. Chú nghĩ, ôi, chùm nho này chắc chắn sẽ là một món ngon tuyệt vời, vừa giúp tôi giải khát lại còn ngon miệng. Cáo quyết tâm hái chùm nho đó. Chú lùi lại vài bước, lấy đà và nhảy lên nhưng chỉ với tới những chiếc lá nho. Không nản lòng, chú lùi lại thêm lần nữa và nhảy một lần nữa, nhưng kết quả vẫn y như cũ. Dù thử hết cách này đến cách khác, nhưng chùm nho vẫn nằm vững trên cao, xa tầm với của cáo. Cuối cùng, sau nhiều nỗ lực thất bại, cáo bỏ cuộc. Chú hét ngúi lên trời và nói một cách kiêu ngạo, chà, thật ra chùm nho này chắc chắn chua lắm. Không có gì đáng giá cả. Nói xong, cáo quay đi, cố gắng tự dối lòng để không cảm thấy tiếc nuối. Trên đường về, cáo gặp một chú thỏ. Thỏ thấy vẻ mặt của cáo liền hỏi, sao trông cậu buồn vậy? Cáo liền kể lại chuyện chùm nho và những nỗ lực của mình. Thỏ cười và nói, thật ra, nếu cậu đã không với tới, sao không thử cách khác hoặc nhờ ai đó giúp đỡ? Đôi khi chỉ cần một chút kiên nhẫn và sáng tạo là có thể đạt được điều mình muốn.
cáo chợt nhận ra rằng mình đã quá vội vàng trong việc bỏ cuộc và đã đánh giá thấp giá trị của những gì mình không thể có. Bài học: thật dễ dàng để coi thường những gì bạn không thể đạt được. Nhiều người khi không thể sở hữu một thứ gì đó liền nói rằng nó không có giá trị, nhưng thực tế chỉ là họ chưa tìm được cách để đạt được điều đó. Đôi khi, sự kiên nhẫn và nỗ lực là chìa khóa để mở ra những cơ hội mà bạn tưởng như không thể với tới. Câu chuyện về hai cha con và chiếc áo đắt tiền. Một buổi chiều nọ, hai cha con đang đi dạo trong công viên thì họ nhìn thấy một người đàn ông ăn mặc sang trọng, trên người là một chiếc áo khoác hàng hiệu đắt tiền. Người con, với vẻ mặt châm biếm, chỉ vào người đàn ông và nói: "Cha ơi, nhìn kìa, những người như vậy chắc chắn chỉ biết tiêu tiền mà không biết đến công việc và mồ hôi nước mắt." Người cha mỉm cười và trả lời: "Con trai, có thể những người như vậy đang làm việc chăm chỉ hơn cả chúng ta, chỉ là họ chọn một cách thể hiện khác mà thôi." Người con không hiểu lắm, nhưng cha đã dẫn chú lại gần hơn để nghe câu chuyện của người đàn ông. Thật bất ngờ, họ biết được rằng người đàn ông này là một nhà thiết kế thời trang thành công, đã phải nỗ lực rất nhiều để đạt được vị trí hiện tại. Chiếc áo mà người đàn ông đang mặc không chỉ là biểu tượng cho sự thành công mà còn là kết quả của nhiều năm làm việc vất vả và sáng tạo. Khi rời khỏi công viên, người con không còn cảm thấy khinh thường người đàn ông kia nữa. Chú đã nhận ra rằng vẻ ngoài không thể phản ánh được bản chất của một người. Người cha dừng lại và nói: "Con thấy không, đôi khi, những gì chúng ta nhìn thấy chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Đừng bao giờ đánh giá một người chỉ qua vẻ bề ngoài của họ." Người con gật đầu, hiểu ra bài học quý giá mà cha đã truyền đạt. Chú quyết định từ nay sẽ nhìn mọi người bằng một cách nhìn tích cực hơn, không vội vàng phán xét. Bài học: nhận định của bạn về một người nào đó phản ánh thái độ thật bên trong của bạn. Đừng đánh giá người khác qua vẻ bề ngoài hay những gì họ thể hiện, mà hãy cố gắng hiểu và cảm thông với những gì họ đã trải qua. Mỗi người đều có một câu chuyện riêng, và điều đó mới là quan trọng. Câu chuyện về hai đội bóng và chiếc cúp vàng. Trong một giải đấu bóng đá lớn, hai đội bóng, đội xanh và đội đỏ, đều được chọn vào trận chung kết. Trời đổ mưa liên tục, khiến mặt sân trở nên lầy lội và trơn trượt. Hướng dẫn viên của đội xanh, một người khá bi quan, liên tục chỉ trích thời tiết xấu. Ông ta lẩm bẩm: "Trời ơi, sao mà xui xẻo vậy? Trận chung kết mà lại gặp phải mưa to như thế này. Chắc chắn sẽ có ai đó bị thương và chúng ta sẽ thua." Trong khi đó, huấn luyện viên của đội đỏ lại giữ thái độ tích cực. Ông khuyến khích các cầu thủ của mình: "Mưa là một phần của trò chơi. Hãy coi đây là cơ hội để chúng ta thể hiện kỹ năng chơi bóng trên một mặt sân khó khăn. Hãy cùng nhau tạo ra những pha bóng đẹp mắt." Khi trận đấu bắt đầu, đội xanh mệt mỏi và chán nản vì liên tục trượt ngã trên sân lầy. Họ không thể giữ vững tinh thần và đánh mất động lực. Trong khi đó, đội đỏ, nhờ vào sự lạc quan, đã nhanh chóng thích nghi với điều kiện khó khăn. Họ sử dụng những cú sút thấp và kỹ thuật đi bóng thông minh để ghi bàn. Kết quả là đội đỏ giành chiến thắng một cách thuyết phục. Khi nhận chiếc cúp vàng, huấn luyện viên của đội đỏ nói: "Thời tiết không quyết định chiến thắng, mà là thái độ và tinh thần của chúng ta." Bài học: dù trong hoàn cảnh khó khăn nào, suy nghĩ tích cực sẽ giúp bạn tìm ra giải pháp và vượt qua thử thách. Bạn có thể lựa chọn cách nhìn nhận vấn đề, thay vì chỉ trích và chán nản, hãy tìm kiếm cơ hội để phát triển và học hỏi. Cách bạn đối diện với khó khăn sẽ quyết định thành công của bạn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.